ảnh ghi nhận mới nhất tại đảo Babuyan, Philippines khi siêu bão Ragasa đang tiến gần cho thấy gió mạnh và sóng lớn khủng khiếp. Siêu bão Ragasa vẫn duy trì sức mạnh vào sáng sớm 22 tháng 9 khi tiến gần quần đảo Babuyan, Philippines, khiến cơ quan khí tượng quốc gia Philippines phát cảnh báo mức cao nhất về gió bão ở một số khu vực phía bắc Luzon. Theo tờ Philstar, đảo Babuyan được dự báo sẽ hứng chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của cơn bão, nơi có khoảng 19.000 người sinh sống. Oh, naitayabang. Tapi... Gini. Sa atong balay na may taytaya. Oh, may tayab na dito. Ne? Lokabon na dito. Oh, pigsa bagyo to yan ako. Tumabi na dyan.